ngoài thị trường người ta bán á, nó rẻ thì mình thấy cũng quý là khẩu trang thì toàn những câu quảng cáo không. Nói ai cũng sản xuất cũng nói là khẩu trang mình tốt đấy đó. Đúng rồi, đúng rồi. Là khẩu trang là tốt. Mình thấy giá thị trường này, rồi mùa Covid đó mình cũng thấy thôi, mình cũng xài nhiều, giá cũng ổn định. Mình mua cái nào nhẹ nhẹ tiền thôi chứ mình đâu có biết. Rồi bây giờ cái của chú có 4% cho nên nó nguy hiểm quá. Đeo nó không an toàn. Như vậy là rất là dễ bị nhiễm khuẩn. Cho nên con test cho chú thấy là ở cái khẩu trang của bên con á nó đạt bao nhiêu % để chú biết ha. Cái N95 là những cái hạt bụi 0.3 micromet nè, nó phải lọc trên 95%. Hồi nãy lọc có 4% thôi. Cho nên cô đeo vô rất là nguy hiểm. Của con lên 99% nè. Cô thấy không? Thời điểm dịch này nè. Bây giờ là dịch rất là nhiều nha, con không phải nói để hù quý vị. Cho nên là cái cách tốt nhất để bảo vệ hiện giờ đó là cái khẩu trang. Tại sao mà chúng ta chích vaccine rồi vẫn không thể nào mà nó ngưng được ca nhiễm là bởi vì cái khẩu trang nó kém chất lượng quá, cho nên lây lan quá nhiều. 4% thôi. Thì khi mà chú đeo thấy cực kỳ nguy hiểm không? Đó, bên công ty Huỳnh Gia là chỉ bán những loại khẩu trang nó có định lượng hết. Chứ nó không phải là định tính ha. Giờ con in cái này ra ha. Con thích thì lấy cái mới rồi đeo. 198.000 50 cái. Dạ không, 198 cái hộp kia, còn cái hộp này rẻ hơn. Hộp này 35.000 cái, 35.000 hộp. Cái này 198.000. Dạ đúng rồi. Trời, ở ngoài mua nó có 70.000 à. Đi mắc quá vậy. Dạ thì cái ở ngoài đó nãy giờ test cho cô thấy rồi đó, nó có 4% thì nó đâu có lọc được đâu. Đó, tiền nào của đó đúng không cô? Mà cô bảo vệ sức khỏe thì cô đeo cái này giống như không đeo vậy. Cô đeo những cái khẩu trang rẻ tiền ngoài đó nó nguy hiểm quá. Đấy, ở ngoài nó cũng bán có mấy chục ngàn. Thì đeo 2 cái được không? Vậy, ví dụ như bây giờ thì tôi mua 2 cái ta đeo. Bây giờ cô đeo 2 cái thì cô tháo cái 2 cái của cô ha. Rồi con test cho cô ha. Cô đeo cái của con này ha. Rồi cô tháo 2 cái của cô ra. Trời, nói đeo bằng cô một cái là hết muốn tháo. Thôi chị tháo đi. Chị tháo khẩu trang của chị ha. Còn vẫn còn trẻ đẹp xinh tươi mà kêu cô. Tại đeo cái khẩu trang này em không biết. Xin chị một cái nữa. Xin chị một cái nữa nha. Lại đây là 2 cái khẩu trang ha. Như vậy đeo 2 cái khẩu trang thì nó có bảo vệ được là so với một cái khẩu trang N95 hay không ha. Thì bây giờ tôi cắt ra để tôi test 2 cái khẩu trang như thế nào ha. Thấy ở ngoài nó bán đấy, giá tùm lum giá chả biết nơi nào mà mò. Bên ngoài thì thông thường thì đúng không? Tại vì bây giờ nó cạnh tranh nên là giá cả nó cũng khó hiểu. Bên ngoài thì cái chất lượng nó không được giống như những lời họ quảng cáo. Thì ở đây là của công ty Huỳnh Gia là được test máy móc hiện đại hết ha. Bây giờ mình thấy là 2 cái khẩu trang chị mới vừa đeo xong ha. Bây giờ bỏ vô đây test ha. Quý vị nhìn thấy 2 cái nè, 1 cái 2 cái ha. Bỏ vô test thử là 2 cái này có đạt chất lượng hay không. Thì mình nhìn 2 cái bắt đầu là nó tuột xuống nè. Khẩu trang nó tuột dần xuống nè. Bên cạnh đó là mình sẽ nhìn thấy nè, cái trợ lực thở nó tới 310 mấy PA lận. Thì cái trợ lực thở này nó cao hơn cái mức cho phép. Hiện giờ cái trợ lực thở nó chỉ nằm ở mức là 240 PA, giống như mình đã từng nói trên các cái kênh YouTube á. Nó chỉ được phép là 240 PA thôi. Nhưng mà khi mình đeo 2 cái vô thấy nó ngợp không? Nó tới 316 PA, như vậy cái trợ lực thở nó quá lớn. Để đeo vô 2 cái là ngợp. Nhưng mà quay lại hiệu suất lọc nè. Mình nhìn hiệu suất lọc nó tuột dần, nó có 8 mấy % thôi. Đó, nó còn là 81% mà chuẩn bị nó có rơi xuống là dưới 80% rồi, xuống 79 rồi nè. Và tuột dần xuống nữa. Đó này mình thấy là 2 cái nhưng mà đeo nó không hiệu quả. Mà trong khi cái trợ lực thở nó trên 315 PA như vậy thì nó quá lớn, đeo rất là khó thở. Mà hiệu suất lọc thì nó quá kém. Nó xuống còn có 73 và khả năng nó có thể xuống dưới 70. Đó, nếu mà mình đeo một cái hiệu suất lọc mà dưới 70% thì vô cùng nguy hiểm ha. Bây giờ đây là 71% nè, để mình in ra cái kết quả ha. Thì chúng ta thấy nè, kết quả của chị đeo là 2 cái nhưng mà cái kết quả nó chỉ lọc được 71% thôi.
Bên cạnh đó cái trợ lực thở nó lên tới 313 PA là vô cùng khó thở, đúng không ạ? Thì khi mà đeo cái này á, nó vừa khó thở mà không lọc được thì nó rất là dễ bị nhiễm ha. Thì chị thấy là hai cái này nè, hai cái này là nó không đạt chất lượng nè. Cho dù là 2 cái 3 cái chúng ta đeo lên chỉ ngộp thở thôi, quan trọng cái khẩu trang có đạt chất lượng. Rồi bây giờ kiểm tra cái của chị nữa ha. Một cái khẩu trang y tế ha. Bên chị là đang đeo á là nó là 0% là khẩu trang y tế nè. Đó, như vậy là nó không lọc được gì hết. Nhưng mà khi mình đeo vô giống như là không đeo vậy đó. Mình đeo giống như là mình tưởng tượng là an toàn ảo, nhưng thực ra nó không có cái gì hết để lọc hết. Cho nên khi mà chị tiếp xúc gần á, nó vô cùng nguy hiểm cho bản thân chị cũng như là cộng đồng xã hội, là những người thân gia đình. Lỡ mà đối diện mình là một cái người F0 đi thì mình bị lây nhiễm ngay lập tức, tại bản thân nó đâu có lọc được phần trăm nào đâu. Đó, chị thấy không? Hai cái cột này nó đều là 0% hết. Thử cái khẩu trang của Bình Gia này, cái khẩu trang mới để thôi bây giờ là khẩu trang này để test thử cái khẩu trang Bình Gia. Đưa cái khẩu trang này đeo đúng không? Đúng rồi. Bây giờ test thử cái khẩu trang. Rồi giờ test cái khẩu trang chị đang đeo ha. Là khẩu trang Huỳnh Gia ha. Khẩu trang là khẩu trang Huỳnh Gia ha. Chị mới đeo ha. Thì bây giờ mình test lại cái khẩu trang này coi thử là nó đạt nhiêu phần trăm mà quảng cáo là trên 95%. Thì bây giờ tôi sẽ test ha. N95 quy định là phải lọc được những virus, vi khuẩn và hạt bụi có kích thước từ 0.3 micromet trở lên và lọc trên 95% mới gọi là N95 nha. Và trợ lực thở nó phải nhỏ hơn 243. Rồi, bây giờ chúng ta nhấn test ha. Thì bây giờ mình thấy cái cột mà 0.3 micromet này nó đã vượt qua 95% rồi. Đó, nó lên 96% là chuẩn bị lên 97, 98 rồi. Chị thấy con số là đúng không ạ? Thì con số mà chị đang đeo, cái khẩu trang chị đang đeo, khẩu trang Huỳnh Gia đó, mới tặng chị đó, thì tới thời điểm này đã lên lọc được 97% rồi. Có nghĩa là đeo càng lâu á, thì cái chỉ số này nó không hề giảm. Như cái khẩu trang hồi nãy của chị đeo, khẩu trang y tế, đeo một thời gian ngắn nó bị giảm được cái hiệu suất lọc liền. Còn riêng cái này á, chị thấy bây giờ nó chuẩn bị lên 98% nè. Đó, cái hiệu suất lọc rất là cao, cho nên khi mà đeo tiếp xúc gần thì nó không ảnh hưởng gì cả. Và cái khẩu trang của bên Huỳnh Gia thì N95 đã được các bác sĩ tin dùng rất là nhiều cái bệnh viện thăm khám F0 rồi, và hầu hết một số cái bệnh viện dã chiến trong thành phố Hồ Chí Minh này cũng đang xài cái khẩu trang N95 Huỳnh Gia. Đó, 98% ha, lọc được 98% ha. Thì em in ra cho chị thấy là để chị đeo cho nó an toàn ha. Thì ở đây nè, thì chị thấy cái khẩu trang của bên chị đeo là 0% đúng không? Còn khẩu trang bên em là 97,8%. Thì suất lọc của bên Huỳnh Gia rất là cao, còn của bên chị có 0% thôi. Đó. Và bên em thì khi mà cái trợ lực thở nè có 167,9 PA thôi, thì nó nằm trong cái dung size cho phép. Đúng rồi, nó nhẹ hơn. Thứ hai là nó kín hơn, thì chị nhìn thấy nó kín từ trên xuống dưới. Trước thì tôi thấy là ngoài thị trường người ta bán đó, nó rẻ thì mình thấy cũng quý là khẩu trang thì toàn những khâu quảng cáo không. Nói ai cũng sản xuất cũng nói là khẩu trang mình tốt đấy đó. Đúng rồi. Là khẩu trang là tốt. Mình thấy giá thị trường này, rồi mùa Covid đó mình cũng thấy thôi, mình cũng xài nhiều, giá cũng ổn định. Mình mua cái nào nhẹ tiền thôi chứ mình đâu có biết. Mà đúng là khi cái này mình mới thấy rằng là cái nó có định lượng đàng hoàng ha. Chất lượng nó đúng là tiền nào của đó. Đúng rồi. Và hầu hết những cái khẩu trang bên ngoài thì có một số khẩu trang họ bán, họ ghi sai về cái thông tin trên khẩu trang, ví dụ như là kháng khuẩn hoặc là diệt Covid, thì những cái đó là chị nên kiểm tra kỹ, yêu cầu cái người bán hoặc cái nhà sản xuất đó cung cấp cho chị những cái thông tin về cái bản test, cũng như là có bằng chứng gì anh nói là cái khẩu trang anh diệt Covid, đúng không? Nhiều khi mình ra tiệm và ra chỗ hiệu thuốc mình thấy cái hộp khẩu trang cái giá gì đó thì mua, nhưng mà người dùng mình á là hay sai lầm, là cũng giống như là tôi nha, tôi thấy tôi nó rẻ tôi mua tôi dùng, nhưng mà khi qua đây mình mới biết rằng là cái khẩu trang nào là khẩu trang chất lượng. Bây giờ thì cũng qua cái này mình mới biết được là thực tế, biết là khẩu trang mình ra vậy thì mình mới tin tưởng để mình xài, rồi mình cũng giới thiệu cho người quen,
đó, để mình biết là cái chất lượng của cái này mình đã coi thực tế, mình nhìn thấy. Mình nhìn thấy thực tế vậy rồi mình mới dám mua. Ví dụ như ai cũng quảng cáo thì một loạt khẩu trang để vậy, tôi thấy cái giá này nhẹ, tôi lấy giá tiền này. Đó, nhưng mà qua đây thì mình mới biết rằng là cái này nó là thực tế. Cho cái màng lọc Mevlau lọc khuẩn của bên em là nhập từ Hàn Quốc ha. Có nghĩa là em đã test một số cái màng lọc khuẩn từ các nước như Trung Quốc và Việt Nam thì test một số cái nhà cung cấp nó chưa có đạt, cho nên em buộc phải nhập Hàn Quốc. Nhưng không có nghĩa là cái màng lọc nào của Hàn Quốc cũng đạt chất lượng, chỉ một số thôi. Thì em chọn những cái nào mà đạt chất lượng để mà có tiêu chuẩn quốc tế xuất đi qua các nước được á, thì em mới nhập về và em sản xuất. Do đó là chị đeo cái khẩu trang của em là yên tâm. Đúng rồi, đeo thấy nó nhẹ, dễ thở lắm. Và thứ hai nữa là cái kênh phân phối của em thì hiện giờ là cũng đang bán vào cái hệ thống siêu thị Bixi, bây giờ gọi là siêu thị Go đó. Là siêu thị, hệ thống siêu thị nhà thuốc có đúng không? Nhà thuốc thì chưa, thì cũng mong muốn là sẵn đây là cũng kêu gọi nếu mà nhà thuốc nào đúng rồi, nhà thuốc nào, hệ thống nhà thuốc nào muốn làm cái kênh phân phối của khẩu trang N95 Huỳnh Gia thì công ty Huỳnh Gia rất là sẵn lòng để mà hợp tác và để phục vụ cho cái người dân cùng nhau là vượt qua cái đại dịch lần này. Và cũng mong muốn là đem cái sản phẩm chất lượng gần với cái tay người tiêu dùng hơn để cho bảo vệ cho cái cộng đồng người Việt của mình. Tại vì hồi giờ cứ đem cái hàng chất lượng đi xuất không mà chưa có phục vụ trong nước. Rồi. Và sẵn đây thì cái khẩu trang bên y tế của em thì cũng đạt chất lượng cũng trên 95%, nhưng mà em vẫn khuyên cái người dùng nên xài khẩu trang N95 để chi cái độ fit test nè, độ kín của cái gương mặt nè. Nhiều khi cái này lọc tốt nhưng mà nếu cái xung quanh mình nó không có kín á, thì virus vẫn xâm nhập qua những cái kẽ hở này, kẽ hở dưới này nè. Do đó khi mình thấy cái khẩu trang N95 của em là nó kín hết từ trên xuống dưới, cả dưới cằm mà kể cả trên này luôn, cho nên chị đeo là rất là yên tâm. Sẵn đây thì em tặng cho chị cái hộp khẩu trang N95 ha. Chị về chị sử dụng thử và giới thiệu cho nhiều người. Tôi sẽ ủng hộ và giới thiệu mọi người, tại vì đây cái là thực tế. Thực tế là mình coi thấy thực tế, mình biết rằng là cái chất lượng ủng hộ của nói mọi người là sử dụng cái này rất nhiều. Cảm ơn chị nhiều. Kính thưa quý vị, thì hôm nay cũng là ngày thứ hai mà công ty Huỳnh Gia đã triển lãm tại số 1 Lữ Gia ngay nhà thi đấu Phú Thọ. Thì chúng ta cũng thấy rằng là cũng rất nhiều câu hỏi xoay quanh những cái câu trả lời mà tôi đã từng làm cái YouTube hoặc là trả lời trên các cái phương tiện truyền thông như đài truyền hình và các cơ quan báo chí. Thì hôm nay là có một cái câu hỏi mà quen thuộc và nhiều người cũng hỏi, nhưng mà tôi cũng chưa có dịp thời gian để mà làm cái YouTube về cái câu hỏi là 2 cái khẩu trang y tế đeo vào thì có ngăn chặn được cái virus hay không, hay là chúng ta nên sử dụng một cái khẩu trang N95 Huỳnh Gia. Thì vừa rồi chúng ta cũng thấy rồi đó, khi mà test ra 2 cái khẩu trang y tế thì cái chất lượng của nó là nó dưới cái mức cho phép khi mà chúng ta đeo cái khẩu trang đó, mà bên cạnh đó là cái trợ lực thở nó rất là cao, nó trên 315 PA lận, mà trong khi cái độ lọc nó cực kỳ thấp. Như vậy đeo vô nó vừa ngập thở mà không lọc được virus, rất là ảnh hưởng sức khỏe người dùng. Một cái câu hỏi cũng xoay quanh về giá thành sản phẩm, thì cũng nhiều người cho rằng là ở ngoài thị trường có rất nhiều loại khẩu trang N95 giá rẻ, thì liệu là khẩu trang N95 Huỳnh Gia có làm giá rẻ như họ được hay không? Tôi cũng trả lời thẳng luôn, thực sự nếu mà tôi làm giá rẻ thì tôi làm rẻ hơn họ rất nhiều lần. Bởi vì tôi chỉ cần pha Taycan vào trong cái khẩu trang, là Taycan là một loại kim loại nặng CO3, tôi cũng từng giới thiệu với quý vị á, là nó dễ bị đô lông nè, dễ bị hút nước nè, những cái gương mặt mà mẫn cảm thì nó dễ bị gây sạm nám da hoặc là gây kích ứng da. Do đó khi mà làm rẻ thì dễ làm lắm, nhưng mà làm đạt chất lượng nó mới khó làm. Mà nhiều người lại hỏi là tại sao mà chúng tôi không làm những cái sản phẩm rẻ như vậy, thì tôi cũng trả lời luôn là tôi không bao giờ đem sức khỏe người khác bán để lấy tiền. Quý vị có thể là comment tôi chảnh hay gì đó thì cũng được, không sao, nhưng tôi khẳng định là tôi không bao giờ, công ty Huỳnh Gia không bao giờ đem cái sức khỏe người khác để bán lấy tiền, ảnh hưởng sức khỏe của cộng đồng. Và một khi dịch nó đã lây lan ra hết cộng đồng rồi thì trước sau nó cũng tới tôi thôi. Thì hôm nay tôi cũng rất là vui là khi tôi được tiếp xúc trực tiếp với cái người tiêu dùng thực thụ, thì họ cũng cho tôi những cái câu hỏi, những cái thắc mắc mà tôi giải đáp
trực quan cho họ xem. Và tôi mong rằng là tôi đem truyền tải những cái thông tin sử dụng về khẩu trang và những cái chất lượng tốt nhất của cái khẩu trang N95 hình da cho cái người dùng. Và tôi cũng mong muốn là quý vị khi xem clip này là truyền tải cái thông điệp cái khẩu trang, sử dụng cái khẩu trang chất lượng trong mùa dịch để chúng ta cùng Việt Nam ngăn chặn đại dịch lần này. Và cái hội chợ triển lãm này đến ngày 5 là mới kết thúc. Thì quý vị nào muốn đến test khẩu trang mình miễn phí ở tại gian hàng thì chúng tôi sẵn lòng hỗ trợ. Và muốn xin làm kênh phân phối hoặc đại lý để phân phối đến cái hàng chất lượng gần cái tay người tiêu dùng hơn thì tôi cũng rất là sẵn lòng, và có thể liên hệ trực tiếp với số điện thoại hotline công ty hoặc là liên hệ trực tiếp với gian hàng để chúng ta được cái chính sách giá tốt nhất. Và cũng mong rằng là cái khẩu trang của tôi là đến gần tay người tiêu dùng nhất. Một lần nữa xin cảm ơn quý vị đã bỏ thời gian xem clip, và xin chúc cả nhà chúng ta sức khỏe, bình an và sớm vượt qua đại dịch lần này. Xin chân thành cảm ơn.